Chào các bạn nha, hôm nay đi ra đồng xem phun thuốc trừ sâu bằng máy bay các bạn ơi. Ghê. Bay ông 2,5 bình luôn, ủa 3,5 bình luôn. Bán con đường, bán con đường nữa. Trước sau gì cũng hao rồi 40 pin nè. Có gì phải sạc chút gì nữa. Sạc đặt 13 nó cũng Máy này nữa với sao chạy nữa lưới lớn nó không sạch. Nó đậm hơn còn máy 30 lít không, không thấy ảnh nó hình ộn dữ dằn lắm. Mà nó pha có 25 lít rồi nó không dám pha đầy tràn. quá to là những bệnh gì. Cái bản gì hết tỉnh ha. Chắc tiền nó quá to hả? Trong này đấu xanh không đâu bệnh ta. Nước nhiều quá này. Vậy mà không hết bệnh đó, thôi bó tay đó. Mà Ấn Độ rồi nước nuốt mày xịt chắc đã lắm hả? Quay chắc đã lắm. Em thích thịt ít bệnh à, em cũng không thịt nhiều, đâu thịt nhiều. Tại vì đủ chừng á được à. Sấy vô đã, đổ nước rồi. Giờ hiện đại quá trời luôn. Cái gì?